Hello, class. Chào cô. Hello teacher. Hello, teacher. Do you see the screen share? Yes, I see. On the screen, we have got M, N, and Ng. Okay? M, N, Ng. So when you use M, we use the two lips. Yeah, close your two lips. M. And we have N. So the tip of the tongue, rising and nearly touch the alveolar ridge. Nếu mà âm M mình sử dụng âm hai môi thì âm N sẽ là the tip of the tongue là đầu lưỡi chạm lên nuốt ha, sẽ có là N. Ng. Yeah, Ng is drop shoulder, raise and touch the phylum. Yeah, âm G là mình sẽ sử dụng cái phần sau lưỡi nâng lên chạm lên ngạc mềm. Ng. So we say M, N, Ng. Okay. Are you tired today, class? How are you today? Are you happy? Yes or no, class? How are you? I'm tired. Can you speak? A little stressed today. The weather in Vĩnh Long is very hot. The climate. The climate. Climate in is hot. Very hot. In Vĩnh Long, the climate is very hot. I think it will reach to up to 50 degrees. Yeah, 50 degrees, you know. Degrees. Okay, I'm going to what? No, I don't want to use the word die. I'm going to faint. I just keep silent all day, everyone. I don't want to talk anymore. But when I teach you, I will talk. Yeah, I just keep silent all day, during the day, because the weather is very hot. Yeah. Unit 45. Look at Unit 45, please. M. Yeah, M in the word mouth. How to make the M sound. Let's see the steps to make the target sound M. Close your lips. Close mình đóng cái khép hai môi lại. Close your lips. Use a voice. M is voice sound. So we need to make the vocal cords vibrate by let them close, nearly touch or touch between the vocal cords inside your throat. And then you let the air go through the nose, not the mouth, because it is the nasal sound. So when you close your lips and you let air stream go through your mouth or you go through your nose, yeah, through the nasal cavity. Đây là âm mũi. Mình đã nhớ những đặc tính ha. It has some characteristics. It is a consonant sound. And it belongs to the voice sound. Yeah, so when you produce M, we feel some variation inside the vocal cords. Yeah, and it is the nasal sound. So you close your lip and you let the air stream go through the nasal cavity. Listen.
Unit 45. Mm. Mouth. Mouth. 1. Mm. Mm. Đó là mới chính xác đó. Là miếng môi lại thôi, là ra âm mờ đó. M. Watch the video please. Hello there. This is the Sounds American channel. I like this channel so much, class, because this channel we help you to pronounce correctly, besides correct pronunciation, it will help us to produce the sounds in American style, right? Sounds American. In this video, we're going to talk about the American consonant sound In mouth. as in the word map. You can also hear this sound in words like make, Bạn phát âm miền Bắc từ này ha, make, chứ không có make ha. Make. room, Room. smile, Smile, thấy chưa? Âm L mà đứng sau âm I, rồi sẽ có bằng O. Smile. or email. Email. Yeah, email. E-M-A-L. Nhớ cho email, chứ không có email, không có mail, mà mail. Email. We'll be using a special phonetic symbol So with the, for example, it consists of the word make, room, smile, and email. We can see that the sound M appear in the initial, middle, and final position. Yeah. With the make, the word make, we have the sound M standing at the beginning of the word. We have make. So we can hear the sound M very clearly. But when M stands at the end of the word, like in the word room, yeah, it is pronounced very softly, right? But smile very softly because M stands right after S. And email, yeah, email, we have got two syllables, include E and mail. So the second syllable begins with sound M, so it is pronounced very clearly, email. for this sound. The sound exists in almost every language in the world. And that's good news if you're learning American pronunciation. This means that the M sound is very easy to pronounce because we have got 95% of languages have this sound. We have a M in Vietnamese sound, so it's easy for you. It's not very difficult for you to pronounce this sound, M. But there's also some news that's not so good. There are many languages where this sound is pronounced differently. And it can be hard to catch these differences and improve your pronunciation. But don't worry, that's exactly what we'll be doing in this video. So let's see how Americans pronounce the sound. How to make the consonant sound? M, này đấy, cũng đúng mà M cũng đúng ha. To make the sound correctly, focus on passing the air through your nose. Let's take a closer look at how to do that. First, press your lips together. Next, keep your lips closed to stop the air from escaping from your mouth and direct it into your nose. If you make this sound correctly, you should be able to stretch out this sound, like this. Now, let's try saying. This is the nasal sounds, as I mentioned earlier, that we should let the airstream go through the nasal cavity, okay? So when we let the sound go through the nose, not via the mouth, it's a little bit hard for Vietnamese people because we don't have any nasal sounds in Vietnamese. So now we will try to practice more. And if you cannot make the 100%, 100% of the airstream go through the nasal cavity, you just let some,
a little bit of the air go through the mouth. Don't worry, because we cannot let the air stream go through the nasal cavity totally. Mình cũng đừng có lo lắng, bởi vì cái âm m này á là khi mà mình tiếng Việt á là tiếng Việt không có cái âm mũi nha, không có phổ biến như thế, cho nên là khi mình phát ra m thì nó hơi khó ở trong cái cổ họng mình đi lên đường mũi hoàn toàn. Here are a few typical mistakes people make when they pronounce the sound. Number 1. Some people pronounce the with their mouth open. Yeah, so this is one of the mistakes we should avoid. Yeah, we learn from our mistakes. So when you pronounce the m first, the first step, you close your lip. But when you produce a sound m, while your mouth is open, it's not correct. Đây là âm miệng, có nghĩa là âm hai môi. Nếu mà mình sử dụng gì? Mình sử dụng hai môi khép lại để phát ra âm này thì mới đúng, correct đó, thấy không? Còn nếu mà mình mở miệng ra, mình phát âm này thì mình sai rồi. Mở miệng ra sao ra âm m được? Nó sai với lại mình làm không được nha. Especially when it's at the end of a word. If you make the M this way, the air will pass through your mouth. This is okay in certain languages, but the American should be pronounced with your lips pressed together to direct the air through your nose, like this. Typical mistake 2 là cái lỗi phổ biến thứ hai là dropping the final m. Usually the student just care for the initial sound. They usually drop the final sound, and one of the final sounds is dropped, include sound m. Thông thường ở đây là lỗi rất là phổ biến nha. Đó là sinh viên thường hay bỏ âm cuối, và âm m này là thường là bị bỏ nhiều nhất. Tại vì khi mà bạn đọc ví dụ như bomb là miếm môi lại là xong, nhưng mà thật ra nó phải là có âm m nữa, bomb. Yeah. Number 2. This problem is pretty common. Many foreign speakers don't pronounce the at the end of words. Yes, now you say game. When nó game là xong là chưa có đủ nha, game. That's not how English works. Remember, in English, the M is always pronounced. In English, the end of the sound is the final sound is always pronounced. Âm cuối lúc nào cũng được phát âm hết trơn, nhưng mà nó phát âm nhẹ hơn thôi, softly thôi, chứ không có strongly, không có clearly, nhưng mà nó cũng được phát âm. The final sound is also pronounced, but very softly, very slightly, not strongly like it's spent at the beginning of the syllable or at the beginning of the word. Chắc chắn là khi mà đứng đầu âm tiết hoặc là nó đứng đầu một từ thì nó phải được đọc mạnh lại, như m in mother thì nó phải mạnh hơn là game. Chứ âm m ở trong từ mother thì nó phải mạnh hơn là âm m trong từ game, đúng không? Nhưng mà mình phải ý thức, you need to pay more, to aware more of the final sounds, right? Quan trọng là mình phải nhớ những cái âm cuối á. No matter where it's found in a word. If you drop it, you may end up saying a completely different word. If you drop the sounds, you drop the final sound, if you lead to the different word, đây game mà mình nói game thì ra nó từ gay, gay. Compare. Game, gay. Claim, clay. How do you fix this? Practice adding the M at the end of words, like this. Clay, claim. Number 3. This is another common problem. It's best to explain it with an example. Take a look at the word home. In this word, the follows a vowel sound. O. In words like these, some people may distort the vowel by pronouncing it through the nose.
This happens if you pass the air through your nose too early, before making the sound. How do What does it mean, class? What does this mistake mean? This mistake means that when the sound M stand right after the vowel sound, and you know that the vowel sound is an oral sound, but the M sound is a nasal sound. So when the nasal sound stand right after the oral sound, it will be influenced by the reverse sound. It's very hard for you to change from the oral cavity to the nasal cavity. Có nghĩa là tất cả những cái nguyên âm đều là âm hữu thanh, là âm miệng nha, đều là phát ra đường miệng. Còn âm M là âm đường mũi. Cho nên là khi mà âm M nó đứng ngay sau một âm miệng như là từ home, là mình phải chuyển đổi một cách nhanh chóng từ oral cavity qua cái gì nasal cavity. Tại vì home là ra đường miệng, mà M là ra đường mũi. Cho nên là mình phải đọc cho nó mượt mà chỗ home đó nha. you fix this? Just like the previous problem. Practice pronouncing words this way. Blue, bloom. Watch your vowels. Number 4. Finally, some people confuse the nasal sounds. The the and the So we have got the 3 nasal sounds include M, N, Ng. Or you say là cái đó nó khó đọc, cho nên là cô hay đọc ra luôn cho mình nghe này. N and Ng là đang nói về cái lỗi gì nào? Confusing. Sometimes you feel confused when you hear the speakers is pronouncing whether M, N or Ng. Đó là đúng rồi gì nào? Là and gì mới đúng đó. Cho nên là mình sẽ confused. Okay. Guess what happens? Correct. It can change the meaning of the words. Compare. Ram, ran, rang. Okay, so let's try reading class. Let's try reading by yourself first. We have ran, ran, and ran. Các bạn, bây giờ mình đã có âm cuối là mấy dễ. Còn mình chỉ hear cái âm M với âm N thôi. Because N never appear at the beginning of the word. They always appear at the end of the syllable. Mình chỉ quan tâm tới âm M với âm N thôi. Tại vì hai âm đó là có thể xuất hiện ở đầu chữ hoặc là cuối chữ. Đầu âm tiết hoặc là cuối âm tiết. Còn âm Ng là lúc nào nó cũng có cuối âm tiết hết á, không khi nào mà nó đầu âm tiết hết trơn, không bao giờ thấy Ng ở đầu một từ nào hết, nó chỉ cuối từ thôi. So let's compare how to say M, ram and N, ran and Ng, ran là giống như nuốt luôn vậy đó, ran. Đây là âm mà bên ngoài mà ram, ran and ran. Yeah, let's see. Let's go back to our lesson. Let's see the picture, the photo on the screen. We have got the idea that the air goes through the nose and lips closed. Mình chỉ cần nhớ hai cái đặc điểm là luồng hơi đi qua đường mũi và môi khép lại. Okay, so we have M. 45. Mouth. Mouth. 1. Bao nhiêu bạn đọc là chữ mouth và kết thúc là mình phải có the tip of the tongue between the teeth, right? Mouth là mới đúng. Còn bạn đọc mouth không là sai nha. Đó là mouth. Kết thúc phải là lưỡi để giữa răng và có gió nha. Mouth. Bạn mà đọc không giống như cô rồi bạn đọc sai. Bạn đọc mouth không là sai nha. Mouth.
Okay, let's practice. Mile, mine, mommy, come, and name. 2A. Mile, Mile, mine, mine, mummy, mommy, comb, come, name. name. Look at the word come. The B sound is mute. Đối với chữ come á, thì mình chú ý âm bợp là nó bị câm. Tức là có viết mà không có đọc, written but not spoken. Yeah, written but not pronounced. And with the mine here, no here. Smile, mummy with the sound. Đây là cái âm này cô chú ý, không có đọc mummy nha. Không có đọc mummy các bạn, đó là âm mummy chứ không có mummy. Cô sửa rồi mà đọc sai là cô trừ điểm. Cô này cô sửa rồi và đọc đúng nha. Marrow. The marrow is very old. Mine. This is mine. Mummy. He loves his mummy. Come. I want a come. His brow. Sorry, name. His brow of his name. 2B. The mile is very old. The marrow is very old. This is mine. This is mine. He loves his mummy. He loves his I want a comb. want a comb. He's proud of his name. His brow of his name. His brow of his name. Brow làm ao. His brow of his name. Mình phân biệt âm rất rõ ha. E là his, out in brow, in of, E in his, and A in name. His brow of his name. Đó là mình nhận dạng âm. You know how to identify the sounds in every word. How to link the sounds. Let's practice, please, class. Nguyễn Thị Mỹ Hạnh. Dạ thưa cô, em đọc ạ. Mm. The mine is very old. Mine. Mummy. I love his mummy. Come. I want come. Name. He's proud of his name. Good, but just listen again to focus on the first word. So we say mile or mile. Bây giờ nghe lại từ đầu tiên, chúng ta người ta đọc là mile hay là mile nha. 2A. Mile, Mile. mine. Rồi, bạn thứ hai là không có đọc mile nữa là mile. Ok. Nguyễn Phúc Thắng. Dạ em xin đọc. The mine is very old. Mine. This is my mummy. He loves his mummy. Come. I want a come. Name. He brought up his name. Dạ hết rồi cô. Cái chữ mine nè, và mình đọc là this is mine. Mummy, he loves his mummy. Come, I want a come. Name, he's proud of his name. Còn cái chữ O, bây giờ cô muốn bạn nghe lại cái chữ old nha, mình nghe coi là old hay là cái gì nha. Mummy. Comb. Name. 2B. The mile is very old. This is Old. The mile is very old. The mile is very old. Yeah. Cô không hiểu tại sao mà hôm nay cô nhìn cái chữ tiếng Việt của bạn hiện trên Zoom á, cô đọc khó lắm, cô không nhận tiếng Việt được. Như để từ từ Phạm hoàn thành. Dạ là hoàn thành. Và hầu như là các bạn dạ the mile is very old. Mine is in the mine. Và he loves his mummy. Come. I want name. His from his name.
đó mình theo xếp lại. Ok. Đố mấy bạn ô nhiễm tiếng ồn tiếng Anh nói là sao nè? Ô nhiễm tiếng ồn á. Noise Pollution. noise pollution. Yeah. Noise pollution. Is it dangerous? Is it dangerous, everyone? Is the noise pollution dangerous, or just air pollution or water pollution are dangerous or terrible? The noise pollution is dangerous too, is that right? Yes, it's also dangerous because it will be impact on our mental health. Especially when the climate is very hot and you have to listen to the karaoke very loud voice, for example. You know that yesterday in my house, there was a party and people just enjoy the party. After the party, they all night to sing the karaoke. But the singers sing very loudly in the karaoke, and the weather is very hot. The noise from the loud singers. So I feel very stressful yesterday. You have time. Now we have got the words in the box with time: mum, met, come, make, home, maybe, manners, tomorrow, remember. And now you listen and fill the blanks with the words has got the m sound. 3B. Mum's muffins. Mum, may Tim Mitchum come home with me for tea tomorrow? Of course, Malcolm. Have I met Tim before? You met him in the summer. He's very small. Oh, yes, I remember Tim. He's very smart and he has charming manners. Does his family come from Cambridge? Yes. And, oh, Mum, will you make some homemade muffins tomorrow? Maybe, if I have time. I told Tim about your muffins, Mum. That's why he's coming for tea tomorrow. Have you got the answer for the 10 spacing here, class? Number 1 is home. 2, of course, Malcolm, have I. Look at number 2, please. Have I met him? Met him before. Oh yes, Tim. He's very smart and he has charming. Yes, I. Number 3, what is number 3? Word. Remember, is that right? Charming manners. Does his family come from Cambridge? Yes. Will you make some homemade muffins? Maybe. I told him, Tim, about your muffin. Còn giống như là phải là làm sao? Đấy, thì cái hình đã trên ngay thầy cái tuyên rồi. Vậy why he is coming for tea. Và nếu mà bạn so sánh giống. Now, I'd like you to listen again and let's focus on the words that have just filled in the place, fill in the spaces. 3B. Mum's muffins. Mum, may Tim Mitchum come home with me for tea tomorrow? Of course, Malcolm. Have I met Tim before? You met him in the summer. He's very small. Oh, yes, I remember Tim. He's very smart and he has charming manners. Does his family come from Cambridge? Yes. And, oh, Mum,
Will you make some homemade muffins tomorrow? Maybe, if I have time. I told Tim about your muffins, Mum. That's why he's coming for tea tomorrow. Okay, exactly. We have got correct answers for 10 species now. And now I like you to play the role. I need two students. One will be Malcolm and the other will be Mrs. Malcolm. Malcolm. Okay, raise your hand, please. And read with your classmate. Bạn nào đọc được nè, cô cần hai bạn nè. One female and one male. Vì sau đó là tương tác bình đẳng em một gia tăng. Who is Malcolm and who is Missy Malcolm? Cái giá mình khi bên này không đưa ra câu biết là hai có không điều tiên chiếm định mình chịu cần biết là nha. Đặng Ngọc Thông có đi học không? Đặng Ngọc Thông. Lê Duy Nhật. Phan Thị Ngọc Hà. Nguyễn Văn Chí. Nguyễn Việt Quốc. Nguyễn Mạnh Khương. Phạm Thị Thanh Nga. Thấy chưa? Đọc không bạn nào xuất hiện hết trơn, đăng nhập không có học nha. Bữa nay minh chứng ngày 24 tháng 4 nha. Nguyễn Thị Thanh Duy. Còn bạn Phạm Hoàng Hạnh, cái chỗ bạn nó rất là ồn nên là cô không có nghe bạn đọc cái gì hết trơn á nha. Dương Tiến Đoàn. Thấy chưa? Không có thằng nào ở đây học hết trơn. Nguyễn Đức Côn. Nguyễn Đức Côn học 2 lớp rồi phải không? Nguyễn Đức Côn có đi học không? Trần Thế Hiển. Xin lỗi cô, em đang đi xe thôi. Xin lỗi cô, không đọc được cô ơi. Bạn nào có mở mic? Tại vì dạ em Hiển có cô, nhưng mà em đọc được, cũng đang lái xe cô ơi. Nguyễn Thị Yến Nhi. Cô ơi. Dạ có. Rồi Nguyễn Quốc Thắng. Dạ có. Rồi Yến Nhi will be Mrs. the mom, yeah, and Thắng will be Malcolm. Let's read very loudly. Bạn đọc lớn rõ. Let's go. Mom, may Malcolm come home with me for tea tomorrow. Of course. Malcolm, how I met him before. You met him in the summer. He's very small. Oh, yes. I remember him. He's very smart and he has charming manner. Does his family come from Cambridge? Yes, and Mom, will you make some make muffins tomorrow? Maybe if I have time. I told him about your muffins, Mom. That's why he come for tea tomorrow. Yeah, thank you. But I need to give you the comments that first, positive comment, your strengths. You have the loud voice. Yeah, the female and the male students have got a loud voice.
And one more strong point is that you try to finish your reading to the end, but the negative comments would be the noise, and it's not necessary to read the functional word very clearly, like maybe if I have time. So we need to focus on the word time and read the word times more clearly and more slowly and more strongly. But with the maybe, we don't need to read very loudly, like maybe if I have time, yeah, or the Cambridge, yeah, we had the first stress, Cambridge, yeah, of course, Malcolm have met him before. This means that with the sentence, and when you want to have the clear intonation, we need to focus on the noun, the verb, adjective, and adverb, and read them very clearly. But in contrast, we don't need to put a strong stress on the functional words like article or preposition or auxiliary verb. Trong một câu á, chắc chắn là nó sẽ có cái hai thành phần. Một phần đó là content word, rồi phần từ nội dung, gồm có là danh, động, tính, trạng, là mình sẽ đọc những từ đó chậm và có ngữ điệu mạnh nha. Rồi thứ hai là mình sẽ có những cái từ là bổ sung để đúng ngữ pháp, như là mạo từ hoặc là trợ động từ hay là giới từ đó. Thì những chữ đó là mình cũng đọc, nhưng mà mình đọc rất là nhẹ thôi. Bây giờ cô ví dụ cô đọc cái câu thứ hai nha, có chữ hàng mà of course nè, thì mình sẽ đọc là chữ mạnh là chữ gì? Chữ met team before, chỗ đó là quan trọng đó. Nhưng với lại chữ Malcolm, of course Malcolm have met him before, yeah. Rồi câu kế tiếp nữa là chỗ mà you met him in the summer, he is very small đó, là mình sẽ chú trọng cái chữ met him summer small, yeah. So you say you met him in the summer, he is very small, là chú trọng có ngữ điệu, cái âm vực của bạn là phải có raising and reducing, phải có nâng lên hạ xuống để thể hiện cái âm vực của bạn. Because when you are good at the pitch, you know how to raise your voice and when to decrease your voice. You will make your intonation very clearly and your speech become good. Yeah. Mình phải có ngữ điệu. So listen, Mom, may Mitchens come home with me for tea tomorrow? Of course, Malcolm had met him before. You met him in the summer. He is very small. Oh yes, I remember Tim. He is very smart. Nói chỗ đó, cái chỗ mà anh ấy rất là thông minh. He is very smart. Là mình chú trọng chữ smart. Mình sẽ đọc chậm nha và rõ. Okay, let's go on. And he has charming manners. Does his family come from Cambridge? Yes. And oh, Mom, will you make some homemade muffins tomorrow? Maybe if I have time. I told Tim about your muffins. Mom, that's why he's coming for tea tomorrow. Đó là cái ngữ điệu của bạn là nó phải có lên giọng, xuống giọng và tự nhiên, natural. Quan trọng là nó phải hướng tới cái chữ natural. Cô cho em hỏi xíu luôn cô. Dạ là ví dụ giống như trong cái câu đó, thường là mình dấu chấm là mình hạ giọng ngay chỗ gần cái chữ dấu chấm, còn câu hỏi thì mình lên giọng ngay chỗ gần cuối câu, đúng không cô? Đúng rồi, cho nên là cái chỗ mà cái chữ Cambridge á, là mình nghe các bạn vừa hồi nãy bạn đọc Cambridge á, là bạn có lý do là cái chữ này là nó nhấn trọng âm, là âm tiết đầu là Cambridge, nhưng mà do đây là câu hỏi cho nên mình lên giọng ở cuối là nó có hơi hướng là Cambridge. Vậy nhưng mà mấy câu hỏi là câu hỏi nào mình cũng lên giọng ngay chỗ cuối á, hay là chỉ là đối với những cái câu giống như là yes no question, hay là mấy câu gì là mình cũng cái đó là em thấy bị lộn quá nên cô nói câu hỏi nào mình cũng lên giọng cuối á, hay là sao? Bạn hỏi noisy đúng rồi, nghĩa là nó rất là hào hứng. Yes no question á, đối với yes no là mình raise your voice. Còn ví dụ giống như mấy câu hỏi mà giống như deep question á thì mình cũng lên giọng luôn hay là sao cô? Là cái này mình lên giọng nè. Đó. Dạ. Ha, rồi. Today's questions. Today's question thì mình sẽ raise your voice and slow down your voice. Có hai cái ngữ điệu là lên giọng và xuống giọng ở chỗ này. Vừa lên giọng rồi vừa xuống giọng nữa.
For example, what's your name? How are you? Lên giọng rồi xuống giọng rồi cuối câu. Là mình lên ngay chỗ đầu câu rồi xuống giọng ngay chỗ gần dấu chấm hỏi. Mình lên trong chỗ cái câu đó nó có thể là câu hỏi ngắn, câu hỏi dài vậy đó. Ví dụ như câu hỏi how are you đi thì mình sẽ nghe là chữ are nó mạnh, how are you, hoặc là what's your name thì what's your name, vậy đó, lên ngữ điệu lên xuống ở trong cái câu đó, lên và xuống tùy cái theo cái độ mình dài. Chia ra để mình tùy câu để mình chia ra lên hoặc xuống không cô? Tùy câu là mình có thể lên xuống nhiều lần. Ví dụ như câu của bạn dài, câu hỏi của bạn rất là dài thì bạn đã có ngữ điệu lên xuống. Nha. Còn cái phần câu hỏi yes no question á thì có thể là câu hỏi nó dài thì mình có thể gì lên nhiều lần. Chứ không thể nào mình kéo dài mình thấy lên xuống hay sao được nha. That's very important. You just say that you have the strong voice and then the soft voice, and it will happen during the time you speak. That's enough. Yeah, whether you raise your voice or you decrease your voice is not very important. But the importance is that your intonation should put to the content words and should have the pitch, decrease your voice and increase your voice. It's not very important when we just raise your voice very high position and then slow down your voice very low position. It's not necessary. Thật ra đó là chỉ là lý thuyết thôi. Còn khi các bạn đọc quá thì mình có thể tùy tình huống mà mình có thể lên giọng xuống giọng. Mình có thể làm cho cái ngữ điệu câu mình nó thay đổi âm vực. Còn khi mình đọc ngang này, chẳng hạn cô có một âm vực ngang, cô sẽ đọc là Mom made tea mission come home with me for tea tomorrow. Đó là mình không có âm vực gì hết. Còn giờ mình thay đổi một chút thôi. Mom made tea mission come home with me for tea tomorrow. Đó là mình có cái ngữ điệu. Chứ nó không có quan trọng là mình phải tương theo cái lý thuyết đó. Ok. Dạ. Cô nói là cô sẽ review test ở cuối giờ mà cái cô quên, cái cô nghỉ luôn các bạn. Nên là cuối giờ mình sẽ review test. Okay, no. How to make the n sound. Target sound n. To make the target sound n. Don't close your lips. Nhớ là âm này nó ngược với âm m. Tại vì nó là âm gì? Âm nú, alveolar. Cho nên là để ta tạo ra âm n, bạn đừng có miếm môi lại. N. Put your tongue on the roof of your mouth. Bạn để lưỡi ở trên bờ miệng phía trên là chạm lên nú nè. No. Yeah, touch your side tip with the sides of your tongue. Mình sử dụng cái phần bên lưỡi để mà tác động vào gì? Hai bên lưỡi nâng lên chạm lên bờ miệng. No. Use the voice n comes through your nose. Listen and repeat. Có nghĩa là gì? Có nghĩa là âm n nó cũng giống như âm m, nó thuộc cái nhóm là âm hữu thanh, cho nên là gì? When you produce a n sound and you put the finger out of the throat like this, you will feel some vibration inside the vocal cords. Nên mình sẽ có cái phần gì rung ở dây thanh âm, because it is a voice sound. One more characteristic of the n sound is that it also belongs to the nasal sound. So when you produce a n sound, we need to put the stream go through the nasal cavity, not go through the mouth. It's not correct. Nó có hai đặc điểm. Đặc điểm một là nó là âm hữu thanh, là mình sẽ có rung ở dây thanh âm khi phát ra nó. Cái thứ hai là mình phải để nó thoát ra đường mũi, bởi vì nó là âm mũi. Hello there. This is the Sounds American channel. You can see more videos when you type the words Sounds American on the Google. Yeah, I like this channel very much because it can train us how to pronounce the word correctly, and it also train us the way that we should avoid some mistake in our pronunciation. In this video, we're going to talk about the American consonant sound as in the word nice. Nice. You can also hear this sound in words like now, open, 9, or sunny. Yeah, so now, open, 9, sunny. We have different position of the sound R in the word, right? In the initial, the middle, and the final position. But the final position is, I said earlier, that
when the sound appears at the end of the words, it will pronounce more softly, right? So compared to the position when the n sound is around, so when it stands in the neutral position, we say n in now, n in open, n in nine, n in sunny. Mình thấy những cái vị trí của âm n nó khác biệt. Chỉ khi nào nó đứng ở đầu âm tiết hoặc là đầu một từ thì nó sẽ được đọc mạnh thôi, lúc nào cũng vậy hết. Ở vị trí giữa hoặc là vị trí cuối câu thì nó sẽ đọc được nhẹ hơn. Yeah. Now, open, nine, sunny. We'll be using a special phonetic symbol, for this sound. The sound exists in a majority of the world languages. Yeah, while the m sounds takes 95% and it appears most of the languages on the world, but the n sound just takes 80%. And many non-native English speakers typically don't have any difficulties with this sound. However, sometimes the gets distorted or confused with other sounds. Here are a few common problems that people have with the sound. Cái video như thế này thì nó rất là hay bởi vì nó chỉ cho mình những cái lỗi mà thường gặp trong phát âm của từng âm các bạn. Yeah, you just type the South American and you can download more video to self-study. Okay. Mistake 1, pronouncing final n is m. Cái này là vô cùng phổ biến. Có nghĩa là mình phát ra âm n ở đầu từ thì nó dễ rồi. Yeah, you can compare the n to the m sound. But when the n stands at the end of the word, sometimes the student just mispronounce as m. Ở vị trí cuối thì thường nhầm là âm m với âm n. Then you say damn. The is often confused with the sound. For example, then, them. Also, the is confused with the sound. Compare. Yeah, and is also mispronounced as ng. The sing is sing. So, very common mistake. Đây là một lỗi rất phổ biến luôn. Tức là mình đọc là mình thường nói là sing, thì mình đọc thành thin. Yeah, sing thì mình đọc là sin. Cho nên là mình đang nhầm giữa âm n và âm g. Be careful. Đó, đây là lỗi rất phổ biến của sinh viên đọc cũng á. Sin, sing. Another typical problem is that the is reduced or even. What is a mistake, everyone? The term mistake is about reducing or dropping the final n. As I said earlier that dropping the final sound is very common mistake of Vietnamese students. Why? Because Vietnamese sound, we don't have any final sound. So when you say English words, you just apply and you just transfer your mother tongue into the way that you are saying Vietnamese. Yeah, it is very common mistake, and most of the mistakes are made by the English learners because they just think that they are saying the mother tongue, the first language. Yeah, but unluckily that Vietnamese students, Vietnamese sounds do not have any of the final sound, so we just think that we are saying Vietnamese, and this is the reason why most of Vietnamese students drop the final sound, and dropping the final sound is one of the most common mistakes among Vietnamese students. So we say den, mình nói den không mà mình nói den, and the den. Dropped at the end of words. Then, the. To make sure you know how to pronounce the like an American, let's find out how to make it and then practice it in words. To make the sound correctly, it's important to focus on passing the air through your nose. Let's take a closer look at how to do that. Place the tip of your tongue
on the Avila Ridge. Raise the tip of the tongue on the Avila Ridge. Người ta chỉ rất kỹ cái bạn nhìn giùm cô chữ Avila Ridge là cái núi. Bạn nâng đầu lưỡi lên chạm lên núi đó, bạn làm vị trí y như vậy đó. N. Chạm nhau là thấy không? The tip of the tongue, raise and touch the Avila Ridge. Nâng lên, đầu lưỡi nâng lên chạm lên trên núi nè, là sẽ ra được âm N. Behind your upper front teeth. Next, stop the air in your mouth with the Stop the air in your mouth. Sau đó là mình sẽ chặn cái luồng hơi đi ra đường miệng. Mình nâng lên đó để mình cản lại cái luồng hơi đi ra đường miệng đó. Yeah, and put the airstream go through the nasal cavity. Khi mà mình cản lại chỗ đó thì cái luồng hơi nó sẽ đi ra đường mũi, đi lên trên để có thể thoát ra ngoài được. tip of your tongue and direct it into your nose. If you make this sound correctly, you should be able to stretch out this sound, like this. Okay. Now, let's try saying it. Yeah. So we use two parts, the tip of the tongue and the alveolar ridge. And we use a tip of the tongue raising and touching the alveolar ridge to have the friction, very slight friction, and produce the sound. With the airstream is obstructed in the oral cavity and let the airstream go through the nasal cavity because the n sound is a voice sound. So there is a variation inside the vocal cords. Another video to help you pronounce the n sound. Hello. Okay. Welcome to ESL Garage, where we build your... Yeah, this is called TerraSAS, MA Linguistics, BA English Literature Education. English. Okay, so what is the video about, class? The video is guiding you how to distinguish of the pronunciation between the two sounds N and L. N and L. Difference. Listen to the final sound in each word. Win, will, ten. Let's say win, will. Bạn thấy khác nhau liền á, cho nên là bạn đọc phải chú ý âm cuối nha. Win, will. Tell. Ten, tell. Nghe cái không? Còn mình đọc mà không chú trọng âm cuối thì đọc gần giống nhau á nha. Win, will, ten, tell. Mine, mile. Mine, mile. Now listen to the beginning sound of each word. Beginning sound of each word là gì? Vị trí đầu tiên. Need. Need. Lead. Lead. Night. Night. Light. No. Low. Today's lesson will focus on distinguishing between N and L. The sound N. Bạn thấy phát âm không? Là bạn phải rõ giống như cô giáo đang đọc cái N, N and L. N and L, N and L sound. Nó phải clear, cái giọng mình phải clear nhá. As in 10 and L as in tell are both continuants. Continuants are sounds that allow air to flow through the mouth without stopping. Listen again and notice how the final sound continues. 10, tell. When saying the sound L, air flows out of the mouth around each side of the tongue. L, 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 L. Love. Love. When saying the sound N, it does not flow out of the mouth. Instead, it flows out of the nose.
N. Nose. Nose. Practice the position for N and L. Then whisper the words ten and tell several times. Pay attention to the difference in airflow for the Practice several times mean that we need to practice as many times as possible until you are perfect in pronouncing that sound. Okay? N, L, ten, tell. the final sounds. Then practice saying them out loud. Yeah, just practice many times as you have time. 10, tell, 10, tell, so that you can make the parts or the articulators inside your mouth to become activate. Yeah, because when you can make the tongue, the teeth, the alveolars, or every articulator inside your mouth become activate, you can feel ease when you pronounce the sound 10, tell, and you can make your words, you can make pronunciation of the words become easy and natural when the listener listen to your pronunciation. Yeah, 10, tell, 10, tell. Tức là mình đang được học về cái gì? Đang được học cái phần mà sự liên tục trong các âm. Yeah, trong các sound của một cái từ đó là 10, tell. Liên tục như vậy thì mình có thể practice cái phần các cái bộ phận cấu âm ở trong miệng. Đó, rồi sau đó bạn speed up lên, bạn tăng tốc luôn. 10, tell. Okay. Fine. File. Under your nose and say the sound N strongly. N. 2. Quickly look at the mirror and you should see a cloud. 3. What does it mean, class? It means that when you want to make sure that you are pronouncing the N sound correctly, you just use a mirror and you put between your mouth and your nose like this. When you when you think that you are pronouncing the N sound correctly, after you finish pronouncing the N sound, you look at to the surface of the mirror, you recognize that there are some clouds. Để phát hiện là mình đang đọc âm N đúng, tức là cái hơi nó ra đường mũi á, là mình sẽ lấy một cái gương để đây. Thì sau khi mà mình phát ra âm xong, mình thấy có những cái đám mây ở trên gương, hiểu đó là mình đang phát âm đúng, bởi vì hơi nó ra đường mũi. Okay. The sound L and quickly look at the mirror. L. So L is the oral sounds. Ngược lại với âm N, âm L là một âm miệng. Nghĩa là bạn gì? You use the oral cavity to produce the L sound. Yeah. And similarly, when you want to check whether you are pronouncing the L sound correctly, you just put the mirror between your mouth and your nose. So you can say the L sound and see the surface of the mirror that there is no cloud on the surface of the mirror. Nó là âm miệng, cho nên là khi mình để ý vị trí này thì mình nhìn ở trên mặt gương mình không thấy clouds. This time, you should not see a cloud. Try the mirror test with these words. Remember to check your mirror after each word. Fine. File. I think it's a very meaningful way, very useful way to help you practice and then check whether you are pronouncing correctly or not. If you have time, you just try practicing at home by yourself. Fine, file. Rain. Rail. Rain, rail. Mình check lại mà mình thấy mình đọc đúng á nha, thì mình sẽ để cái gương như thế đó, như đã được hướng dẫn á. Rain, rail. Scene. Scene. Seal. Seal. 10. Tell. Tell. Okay.
I think that's enough for the practicing. You just go home and practice by yourself using the same ways, the same strategy, the same tip that you put the mucus between your mouth and your nose. Cái quan trọng là khi bạn phát âm á, là bạn cần cái sự tương tác giữa các cái bộ phận cấu âm trong miệng của bạn. Cái miệng của bạn nó phải dẻo và nó phải có cái sự tương tác nhanh, gọn lẹ và mượt mà giữa các âm. Cho nên là mình phải luyến giữa các âm với nhau. Ví dụ bạn có những cái cluster như là stop, stop, blue, blue. Chẳng hạn chữ blue là bạn có blur, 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 mà bạn đọc blue là sai liền. Bạn phải liên tục là blur, blur, blur. Yeah. Blue, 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 chứ không có blue. Okay. So the M sound already, the N sound is also already for the way that you pronounce the N sound. Minimal pair. Look at the screen, please. We have the minimal pairs between the M and N sound. Marrow, narrow, mine, nine, mummy, money, come, corn, name, man. Listen. 2A. Mile, Nile, mine, nine, mummy, money, comb, cone, name, main. 2B. Mile, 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 Nile, Nile. Mine, nine, nine, mine, nine. Money, money, mummy. Okay, let's discuss the sounds, the vowel sound, everyone. Marrow, narrow, we have I sound. Bây giờ mình xem cái phiên âm dùm cô cái phiên âm nha. And let's make sure that you know how to identify the sounds in every word here. Mine, nine, so also I. Mummy, money, we have a sound. Đây là âm dấu mũ. Mummy, money. Chứ mình không đọc ngó đi nha. Money, mummy, money, come, làm o sound. O là mình được ký hiệu giống như là chữ A ngược vậy đó nha. Come, name, so A sound. Đây là âm A. Name, man. So let's listen. When you say minimal pairs, you just read the words in the sound and the words from left to right, from top to bottom. And we say sound one, sound two, m, n, I, marrow, narrow. The marrow is very old. The narrow is very old. Mine, nine. This is mine. This is mine. Mummy, money. He loves mummy. He loves money. Come, corn. I wanna come. I want a corn. Name, man. His round, his name. His round, his man. Repeat, please. Các bạn thực hành lại giùm cô. Phương Hảo. Dạ, em đọc. Nail. The nail is very long. The nail is very long. Mice, nine. This is mine. This is nine. Mummy, money. He lost money. He lost money. Comes. I want a corn. I want a corn. Name, man. His brow of this name. His rough
of his name. Of his name. Chưa. Tức là bạn không được drop the sound mà bạn cũng không có được add the sound, bạn không có được thêm từ, thêm âm, mà bạn cũng không có được bỏ âm nữa. Chẳng hạn ngay chỗ mommy với lại money hay là nine nè, mine nè, là mình không có thêm vô. Đây chỉ là this is mine, this is nine, chứ không có nine. Ok. Thu Thủy, please. Dạ thưa cô em đọc ạ. Sao anh, sao chưa? Mile, Nile. The mile is very old. The Nile is very old. Mine, nine. This is mine. This is nine. Mommy, money. He loves mommy. He loves money. Come, come. I want a come. I want a come. Name, man. He's proud of it name. He proud of it. He proud of this name, this man. Dạ, hết rồi thưa cô. Ok, chỉ là cái phần pause and hesitation, phần ngập ngừng với lại phần tạm dừng nó chưa có đúng chỗ rồi. It's very short sentence, you know. All of the sentences on the screen are very short. So let's just read from the beginning to the end of the sentence and then we pause. Yeah, so we have marrow, narrow. The marrow is very old. The narrow is very old. Mine, nine. This is mine. This is nine. Mommy, money. He loves mommy. He loves money. Come, corn. I want a corn. I want a corn. Name, man. He's proud of this name. He's proud of this man. Tức là mình không có tạm dừng được nữa, bởi vì cái câu ở trên màn hình nó rất là ngắn rồi. Mình ngừng ở giữa nữa là nó rất là bị cái phần fluency, cái phần lưu loát của mình nó bị thiếu nha, nó không có được lưu loát. There's a one strike. Hồng Thắm. Dạ thưa cô em đọc. Sao one, sao chu, my, nine. The my is very on. The nine is very on. My, nine. This is my. This is nine. Mommy, money. He love money. He love money. Come, corn. I want a corn. I want a corn. Name, man. He proud of this name. He proud of this man. Cảm ơn cô. Rồi bây giờ cô giữ thứ tự nha. Mình nhận dạng comment. Đầu tiên là accuracy. Accuracy là chưa được, tại vì ở chỗ này narrow mình chưa có tuân thủ được là âm L đứng sau âm A là phải có bằng O. Narrow là mình sai hai chỗ nha. Tiếp tục nó sẽ sai cái dưới nữa, tại vì mình đang bị sai mà. The marrow is very old. Bạn đọc những câu chữ cũ hay là già nè. Old, the L với the old. The narrow is very old. Mine, nine. This is mine. This is nine. Rồi câu hỏi nha, cái chữ mà tiền á, cái chữ có nghĩa là tiền á, là mình có mấy âm N bạn? Mình chỉ có một âm N thôi, only one N. So when you say money, nó chỉ có một âm M, âm N thôi. Còn khi mình đọc là money, tức là mình đọc hai âm N nha. Mình sẽ đọc âm N là minh đó. Còn mấy tới ni là mình có tới hai âm N là mình thêm âm vô là mình sai. Mình không được thêm âm vô, nó chỉ có một âm N. Và âm N đó nó thuộc âm tiết thứ hai là ni. Âm tiết thứ nhất là m. Thế là mình có là money. Yeah. Mommy. Money. Yeah. The next is corn. I want a corn. Name, man. He's proud with this name. He's proud this man. Vậy đó, là chưa được cái phần accuracy. Rồi Ngọc Giang nè. Dạ. Yeah, so one, so two. Mile, Nile. The mile is very old. The Nile is very old. My, nine. This is mine. This is nine. Mommy, money. He loves his mommy.
He loves his money. Comb. Comb. I want a comb. I want a comb. Name. Man. He's proud of his name. He's proud of his man. Xong rồi cô. He's proud of this name. He's proud of this man. Dạ. Bây giờ tới thực hành cái phần yeah, you are going to hear what class? You are going to hear 6 sentences, and in the 6 sentences we have got the words with the m and n sounds. Comes, cons, mine, nine, name, man, some, sun, warm, warm. Câu 5 là khó phân biệt nhất đó. Warm, warm, do nó bị ảnh hưởng âm o, long o, âm o dài á, cho nên nó sẽ khó phân biệt được với âm m với âm n ở phía sau. We have warm, warm, money, mummy. 2F. 1. I want 2 cones, please. 2. I'll give you 9. 3. What a beautiful mane. 4. I only want sunflowers. 5. Please warm the children. 6. He loves his mummy. Have you got the answer, class? Have you got the answer? Or you want to listen again? Nghe lại đi cô. Các bạn biết quyển Oxford Discovery á mà. Discovery Oxford á, quyển này nè. Bữa hổm cô nói đó là mình có thể download ở trên mạng á, Oxford. Cái quyển này là người ta cài sẵn 2 lần nghe ở trong một cái track luôn á. Nha. Cho nên nó khỏi cần phải nhấn vào nhiều lần, cài thẳng 2 lần luôn. Quyển này rất hay từ quyển 1 đó. It has a series, nó có từ series của nó từ 1 tới 6 luôn. Rất là hay để luyện phát âm cũng như là nghe nói đọc viết luôn đó. Yeah. Discovery Oxford, but it's for children. Dành cho trẻ em là tốt hơn. Còn người lớn thì mình học cái chữ Smart Choice. Smart Choice thì nó có 3. Mình học theo series là mình mới giỏi được. Ý cô nói là mình muốn nghe mà băng mà nó cài vô track mà 2 lần luôn là quyển Discovery Oxford. Còn mấy quyển khác là 1 lần. Yeah. Okay. 2F. 1. I want 2 cones, please. Yeah. 2. I'll give you 9. I give you 9. 3. What a beautiful mane. What's a beautiful 4. I only want sunflowers. 5. Please warm the children. Please warm the children. 6. He loves his mummy. Okay, so please give me the answer, class. 1. B. B. 1B. 2. B. 2B. B. 3. B. 3B. And 4. A. B. A and B. 5. A. A. And 6. B. B. Have you got all correct answer? Only 5A. Chỉ có 5A rồi. 1B. I want 2 coins, please. B. I'll give you 9. I'll give you 9. 3B. What a beautiful man. 1. 4B. I only want sunflowers. Sunflower. Yeah. 5A. Please warm the children. B. 6B. He loves his mummy. Listen again. 2F. 1. I want 2 cones, please. 2. I'll give I you want 9. 2 coins, please. 3. Mine. I give What you a 9. beautiful mane.
4. I want two I coins, only want please. sunflowers. 5. Please warm the children. He's warm. 6. He loves his mummy. Okay, ng sound. Ng sounds. This sound is very special, class. Why? Why is it special? Because it never appears at the beginning of the word. It always appears at the end of the words, at the end of the syllable. So the ng sound, we have ng. So let's see my mouth when I produce the sound ng. I just open my mouth and use the back of the tongue with the velar. Have the slight friction, we have ng. And then we can feel that the sounds is produced with the back of part of the tongue. We have ng. To make the target sound ng, touch the back of the roof of the mouth with the back of the tongue. There is a voice and ng come through your nose. Listen and repeat. Để mình nghe mình đọc lại thứ nha. Unit 47. Ring. Ring. The words in this book use the back of the roof of the mouth, the back of the roof of the mouth with the back of the tongue. But you can say that the back of the tongue means, the back of the roof means the velar. Ở trong sách này người ta dùng cái thuật ngữ là ở phần sau của cái vòm miệng á, tức là cái phần velar các bạn ạ, phần nhạc mềm các bạn ạ. Yeah, and if you want to make the sound ng, we just use the back of the tongue. Thì phần ở phía sau của vòm miệng rồi, cho nên á là mình sẽ sử dụng cái phần sau lưỡi, phần phía sau của lưỡi thì mới nâng lên, mới chạm lên phần sau của vòm miệng được nha. Nên có là ng. Yeah. Đó là hai phần chạm nhau. And one more features of this sound is that it is a voice sound. Yeah, it belongs to the voice group. So when you produce this sound, there is the variation in the vocal cords. When you take the fingers out of the throat like this, and it also have got the features that it has got the noise quality because it is a nasal sound. So just let the airstream go through the nasal cavity, and you can make this by the closure between the back of the tongue raising and touching the velar. Có nghĩa là để tạo ra âm ngờ và đường mũi, nó là âm mũi mà, thì mình sẽ có cái việc đóng lại ở chỗ gì? Khi mà bạn nâng cái phần sau lưỡi lên trên, chạm lên nhạc mềm thì nó đã đóng lại chỗ đó cái khoang miệng rồi, thì luồng hơi đi từ dưới lên nó sẽ luồn qua cái đường mũi, nó không có qua đường miệng được. Lúc đó mình đã đóng ở bên trong rồi. Ngờ. Ok. Let's see the video, please. Mấy bạn xem video có nói gì nha. Hello there. This is the Hello there. Chào các bạn. Hello there. Sounds American channel. In this video, we're going to talk about the American consonant sound as in the word thing. You can also hear this sound in words like sing, long, bank, or uncle. Uncle, đây, cái chữ cô muốn nói nhất là chữ cuối cùng nha. Cái chữ cuối cùng là cái chữ uncle, mà bạn đọc là uncle. Bạn đọc uncle là bạn đọc âm n nha. Cô đang trải qua thời gian để chỉ cho bạn là bạn phát âm đúng, cho nên là mình không có được phát âm sai chỗ này nha. Bạn đọc là uncle là bạn đang học âm n, mà ở đây người ta phiên âm là âm ng, cho nên mình sẽ đọc là uncle chứ không phải là uncle. Ok, be careful nha. Nhiều bạn đọc uncle lắm đó nha. Uncle. In words like sing, long, bank, or uncle. Đó, nghe người ta đọc không? Uncle chứ không có uncle nha.
Cô nghe toàn là ấn khô con đó. Ok. Mình lắng động chút xíu, mình nhớ giùm cô chỗ này nha. Ấn khô. Lắng động. Input to your mind. Ấn khô, not ấn khô. Will be in words like sing, long, bank, or uncle. Yeah, uncle, uncle, uncle. Will be. Cô muốn nói chỗ đó đó, cho nên cô share cái đó. And let's see the next one, the next video, please. Hi, today we're talking about the NG sound. This is a... When you combine letter N and letter G, it will produce a ng sound. It's the most common between the letters and the sounds. Very important sound in English because ing is a very common suffix. Yeah, ing is very common suffix in English, and it's also the common ending that most of the time when you speak, we use a lot of words and with the ing sound, and the ing sound has got e and ng. So let's make sure that you know how to pronounce the two sounds correctly. E is easy for you, but ng, sometimes you just say n. When you say e and n, we say in. But when we combine e and ng, we say in. In là mình hơi chè, hơi sử dụng cái phần bè ở môi dưới, phần hàm dưới, in, chứ mình không đọc in là cái phần đó mình đâu có phần bè ra, cái phần hàm dưới á, nha, mình nói in, thing, yeah. So it's important to know this sound and to know the difference between this sound and the sound of just in. For example, in the word thin. The teacher is explaining the difference between in and in. Ở đây giáo viên đang chỉ bạn phân biệt hai cái đó đó. The N sound is there. The N is a simple sound. It involves the sound coming completely out of your nose. There's no air coming out of your mouth. And it's just the tongue is touching the top of the mouth. So it's just and there's a voice turned on and the air is flowing out of the nose. So the problem is that most people, when they say ing, they don't do the G part. So the G part involves the tongue, the back of the tongue, lifting up and the throat muscles tightening. So instead of thin, you say thing, and it's voiced, the voice is still activated, and the sound is high coming through the nasal passage. Thin, low sound, thin, and thing. Thin, thing. So make sure you're aware of your tongue, you're aware of your throat muscles. Some other examples are sing, ring, and laughing. Yeah, sing, ring, and laughing. Yeah. So the difference between the in and in is very clear. Difference like in, we have e with the vowel sound and n with the auxiliary sounds. But the in consists of e is a vowel sound, the short vowel sound, and ng is the nasal sounds. Yeah, we use the back of the tongue, racy and caterpillar. We have the soft friction, and then you let the air stream go through the nasal cavity to produce the ng sounds. Một âm á, là y với n á, là âm n là âm nú, nó tuốt phía trước, sử dụng đầu lưỡi chạm lên nú. Còn âm ng là cái âm phía sau, sử dụng phần sau lưỡi chạm lên trên ngạch miệng. Very different. Only one similarity between the n and ng sound is that they are belonging to the nasal sounds. Chỉ có giống là đó là âm mũi thôi, hai âm là âm mũi thôi. Okay, now let's compare n and ng in the minimal pair now. Win,
wing, tin, ting, bang, bang, rang, rang, run, run, ron, ron. Bây giờ đang phân biệt hai âm nha. Nếu mình đọc không có good á, là mình sẽ đọc giống hệt nhau luôn. Minimal pairs A. 2A. Win, Win, wing, win, thin, thing. Bang, bang. Ran, rang. Run, rung. Ron, wrong. 2B. Wing, one more time. 2A. win, wing. Thin, thing. Ban, bang. Ran, rang. Run, rung. Okay. Ron, wrong. Yeah, and now let's say the words in middle 2B. pair and sentences. Wing, Sao one, sao two, the, ng, win, wing, what a win, what a win, what a, yeah, what a win, what a win, thin, thing, why this thing, why this thing, bang, bang, bang the book, ran, ran, they ran for an hour. Nhớ là chữ hour là mình không có đọc âm hờ nha. Hour, they ran for an hour, run, wrong. She has never run before. She has never run before. Wrong, wrong. Is it wrong? Is it wrong? Nha, mình chú ý những chỗ mà nó có thể xuất hiện cái phần mistake của bạn á, là chỗ này, hour nè. Yeah, không có đọc. Mute, h mute. Water, biến âm qua. Book phải có âm cuối nha. Rồi chỗ này thin, thin, yeah. Before làm o dài nè. Ron, đó. Wing, water wing. Đó là những chỗ mình chú ý. Okay, listen one more time, class. N, ng, win, wing, water wing. Thin, thing, why this thing, bang, bang the book, ran, they ran for an hour, run, she has never run before, wrong, is it wrong? Let's practice, class. Thực hành giùm cô đi bạn. Volunteer please. Mình thực hành xung phong đi rồi mình qua tới phần test sao bạn? Hello class. Who can repeat? Who can practice saying the minimal pair between the sound n and sound ng? Anh nào phân biệt được âm n với âm ng nè? N, ng.
Em đọc thử cô. Yeah. Sao one, sao two. Win, win. What's win? What's win? Tin, tin. Why did tin? Why did tin? Ban, ban. Ban the book, ban the book. Run, run. They run for an hour. They run for an hour. Run, run. She had never run before. She had never run before. Wrong, wrong. He is wrong. He is wrong. Rồi xong rồi cô. Chưa được nha, bạn hát nha. Em đọc một cô, có gì cô sửa giúp em nha. Dạ, so one, so two, win, win. What a win, what a win. Thing, thing. Why this thing? Why is this thing? Bang, bang. Ban the book, ban the book. Run, run. They run for an hour. They run for an hour. Run, run. She has never run before. She has never run before. Wrong, wrong. Is it? Is it wrong? Is it wrong? Em đang bị ho cô. Ok. Rồi giờ cô nhận xét như thế nào đây? Hai bạn vừa đọc xong mà giống nhau các bạn. Thì giống nhau ở chỗ là mình đầu tiên là chữ she các bạn. Nha, chữ she là mình phải curl tongue and roll the tongue, phải cong lưỡi, phải tròn lưỡi lại she. Bởi vì nó làm như sờ nha, chứ không phải she mà là she. She has never run before. Và cái phần luyến âm của các bạn á là nó chưa có vững nha, mình có là water win chứ không có what nha. Nếu mình đọc what là mình đọc thiếu âm thờ, mình phải luyến âm qua nha. Water win. Thin. Why this thin? Bang the book. Ran. They ran for an hour. Run. She has never run before. Tại vì cuối chữ before là mình sẽ có âm r để trong ngoặc. Để mục đích là mình phải luyến âm, phải có phần gì curl tongue, phải cong lưỡi. Cô đọc before rất là nhẹ luôn. Before. Yeah, before. Run. She has never run before. Wrong. Is it wrong? Hai bạn giống nhau, có nghĩa là cô chỉ nói là bạn chưa có nhận ra âm mà bạn đọc đúng được, chưa có nhận ra âm đúng đâu, cho nên là mình chỉ nhận xét chung là mình đọc chưa có được thôi. Là sửa điều từ trên xuống dưới luôn đó nha. Và âm thờ là mình chú ý là water win, phải liên tục luôn. Continuously, phải luyện âm mới được nha. Phải practice many times. One more student. Cô mời một bạn đọc nữa đi. Ngọc Hà. Dạ, em đọc nha cô. Sao one, sao two, win. What a win? Thing. Why did thing? Pan the book. Ran. They ran for an house. Run. She has never run before. Run. Wrong. Is wrong. Bạn này ngoài cái sai từ trên xuống dưới thì bạn có thêm một cái lỗi nữa là chữ gì? Chữ hour là mình không có đọc hết nha, âm hờ không có đọc. Mình sẽ đọc là hour. They ran for an hour. Just take the mouth to release when you say the words, when you pronounce the words. Okay? So we say yes. one.
mình nhớ là chữ áo là không có đọc hờ là người ta nghe rõ lắm, tại vì âm đó bạn thêm vô, nó không có đọc mà bạn thêm vô, nghĩa là bạn thêm âm tiết, sorry bạn thêm âm bị dư. Yeah, n, ng, win, water win, thin, why this pin, why this thing, bang the book, ran, they ran for an hour, run, she has never run before, wrong, is it wrong? Về nhà mình luyện tập thêm ha, bây giờ mình qua phần test thử nha, để chút xíu quên nữa.